Alors, Maître Do va vous montrer comment faire, c'est-à-dire que vous allez entrer l'énergie au point de sa réunion et ça arrête une seconde ici au point A, et après vous faites descendre ça au point B, puis vous expirez, vous allez envoyer de l'énergie par le nez arrière. D'accord? Le Maître Do va le faire une fois, et quand il dit commencer, on va commencer. Le point B, c'est le nombril. Oui, on a deux dos sur le nombril. Là, on appuie sur le nombril. Le B, c'est le point où vous avez mis vos mains. Si, mais ça va là. Regardez, on va commencer à inspirer. Bon, excusez. Un petit changement, c'est que la main droite, pour les femmes, c'est comme ça, en haut, plutôt. Inspirez. Arrêtez ici. Amenez l'énergie descendre. Le B. Expirez. Sortez. Ok. Inspirez. Amenez l'énergie descendre. B. Et sortez. Expirez. C. Ok, on va commencer. Fermez les yeux. Mettez la langue au palais. Relaxe le cou. Relaxe l'épaule. Amenez l'énergie sur B. Expirez sur C. Inspirez. Tức là vẫn hít thở bình thường, nhưng mà chú ý nhất ở đây khi thở vào đó cảm nhận nóng hay lạnh, đó là bài kiểm tra thứ nhất. Rồi bắt đầu nói đi. Nous allons recommencer à méditer et quand vous inspirez, essayez de sentir si ça chauffe ou ça rafraîchit à votre point de son réunion. Hoặc là như là gì, nó bò trên đó, hoặc là ngứa cái da đầu, cho biết cái cảm giác trên đỉnh đầu. Sentez si ça démange, si ça irrite, si l'énergie entre. Nó có câu hỏi. Pardon, vous avez des questions? Il y a quelque chose que tu sais, ça peut exactement savoir où est rentré, juste à l'autre côté. L'autre côté? Oui, il ne nous a pas fait, de juste voir c'est quoi. Allez-y là, vraiment. Ici, on trouve ici. On trouve ici. On trouve ici. On trouve ici. Ici, on trouve ici. Tay nó và nó chỉ ngồi có hay không trong 1 phút. Alors, dans une minute, quand on va faire encore une minute, en tout cas, les gens qui s'achauffent, il y a tout comme une réaction tout à l'heure au point de sa réunion, donc vous avez fait la méditation de la bonne façon. Maintenant, ce qu'on va remarquer, c'est au point A. Vous allez remarquer si ça chauffe au point A, sous votre main. Vous allez remarquer ça. On va méditer encore. Vous allez remarquer si ça chauffe ou quelle est la pression que vous avez. Và nghe thấy luồng khí khi hít vào đó, luồng khí ở trong này nó chạy qua tay, nó ngừng lại, xong bắt đầu nóng lên. Mỗi lần hơi thở nó qua tay, nó ngừng lại, nó nóng lên. Vous allez sentir l'énergie qui entre ici et ça chauffe. Et vous allez respirer, inspirer. Sau 10 hơi lấy tay ra, bàn tay phải ẩm, phải nóng hơn chán mới đúng. Et une fois que vous avez fini la méditation, vous allez sentir que c'est un peu humide et c'est plus chaud que le front. Donc vous allez méditer de la bonne façon. Ok, on va tập các bài này sẽ kêu có bụng. Alors si vos mains ont chauffé, tout ça, alors si vous méditez de cette façon-ci, le gras du ventre va disparaître. Cái tay để chán lắm không? Cái tay để chán lắm không? Et touchez à votre front, voir si ça chauffe. Rồi có tay cọ nữa không? Est-ce que vos mains sont un peu épuisées? Donc vous avez bien fait, vous avez fait ça de la bonne façon. Cái bài này á, là sau khi ăn rồi tiêu hóa ngủ là nó sẽ coi như là rút chất bổ đồ ăn và biến tiêu mỡ
Donc c'est très bon pour la digestion aussi et c'est anti-cholestérol. Nếu mà chúng ta chú ý nghe ở đây á, trong vòng nửa tiếng thì chúng ta nghe cái bụng sôi. Et dans une demi-heure environ, vous allez sentir que ça bouillonne dans le corps. Rồi chính cái điểm này sẽ làm tiêu tất cả các biếu, những biếu về cancer. Et ça va faire disparaître les kystes, les bosses, les tumeurs, disons. Tức là giống như chúng ta đang bỏ đồ ăn vào trong cái micro rồi đó. Tức là nó nóng lên thì tất cả mỡ ta nó chảy ra hết. C'est comme si on mettait de la nourriture dans le micro-ondes, donc avec la chaleur, le cholestérol, le gras va fondre. Va fondre le gras. Alors vous allez faire fondre le gras dans le ventre, vous allez avoir une petite taille. Rồi, bây giờ sẽ bài thứ ba. Bài thứ ba khi thở ra cho tôi biết cái này là cái điểm này nó nóng hay mát và nó chạy đi đâu, nó chạy lên trên hay chạy xuống dưới chân. Cái khí nó chạy xuống dưới chân hay chạy lên hay là chạy lên trên gáy. Cái điểm là nóng hay mát và khi thở ra như vậy nó chạy lên hay chạy xuống hay nó chạy lan tỏa cái vùng này. Nó có ba điểm. Khi mà thở ra nó chạy lan tỏa vào trong người hay nó chạy lên hay nó chạy xuống chân. Nous allons méditer encore une fois et cette fois-ci vous allez remarquer, essayez de voir si l'énergie quand vous expirez, que l'énergie que vous faites sortir, si l'énergie allait vers le haut ou vers le bas ou ça rentre plutôt vers le ventre. Alors essayez de remarquer quand vous expirez, quand vous envoyez l'énergie vers l'extérieur, essayez de voir si ça monte ou ça descend ou ça rentre encore. D'accord? Ok, Impression? Moi, je dis, faisais du C'est merveilleux. Très bien. Est-ce que vous avez ressenti l'air qui sort par le nombril arrière? Vous avez senti que ça descend? Ça descend? Vous avez ressenti que l'air que vous faites sortir au nombril arrière, vous avez senti que ça monte ou ça descend? Ou ça sort direct? Ligne directe. Ça descend. Ça descend. ngồi như kiểu cô này là không có xuống được tại vì cô khóa cái chân rồi. Quand on est assis comme ça, c'est parce que vous bloquez donc que l'énergie ne peut pas passer. Đi cái vòng này là vòng kiểu trụ thiên, nhưng mà đi nhiều tập nhiều nó sẽ ra chân tay là đại trụ thiên. Mà ngồi cái kiểu này là khóa luôn, thành nên trong nhà thiền không có đại trụ thiên. Trong cái thiền không có đại trụ thiên, khóa luôn cái chân rồi. Dans la méditation, il faut vraiment laisser circuler l'énergie pour ne pas bloquer. Il ne faut pas qu'il y ait des blocages. Donc, quand on est assis de manière à bloquer, l'énergie ne passe pas de façon régulière. Thế là thiền của chúng ta là ngồi ghế hoặc là nằm. Khí ra tay ra chân. On peut s'asseoir. Thiền là thiền của Phật giáo là ngồi xuống khóa lại, ngồi kết già là khóa lại. Thiền kết già là ngồi không đúng thì nó đau lưng hoặc là nó tập thành ma là ngồi thì nó không có lối xuống. Nó không có lối xuống. Nó sẽ lên. Oui, on peut méditer sur une chaise ou couché. Parce que la manière de la dame, en fait, c'est la façon de vivre. Rồi, khi mà quý vị nằm ở trên giường mà thở từ đây đến đây và thổi sang đây, chỉ nằm để thổi trong một thời gian, quý vị sẽ thấy là ở dưới cái giường đó giống như cái lực nâng mình lên ra khỏi giường. Rồi mình làm cái giống như tưởng là phân sông nó lay cái giường. Lý do là chúng ta cảm nhận được cái ống mạch máu ở dưới lưng của mình á, nó chạy nó phồng lên, nó xẹp xuống, phồng lên, xẹp xuống. Lúc mình tỉnh ngủ cái giường bằng sắt mà tại sao mà có ai đâu nhưng không phải, đó là cái hơi thở của mình nó mạnh đến độ nó có cái lực, nó lực đẩy vào trong không thở, nó đẩy qua có một cái ống máu của nó làm cho cái cảm bụng nó lớn dày 2-3 phân, nó nâng lên, nó hạ xuống, nâng lên hạ xuống. Có khi cái nâng lên thì mình thấy sàn qua mình tưởng là ma nó lấy cái giường. Và nếu mà tiếp tục thổi nữa như vậy á thì hết cái tình trạng đó
là tự nhiên chúng ta thấy người chúng ta vẫn nằm ở đó mà bay lên, tự nhiên chúng ta nhìn thấy có một người giống như mình nằm mà chúng ta nhìn thấy cái cột xương sống nó trắng, thấy từng cái đốt xương một. Đó gọi là vân thông khí công soi cốt tiết tinh bền khí đủ dưỡng nguyên tập. Okay. Alors, quand vous méditez allongé, vous allez sentir à un moment donné comme une poussée, vous allez sentir comme vous êtes un peu soulevé du lit, mais c'est juste que vous ressentez ça parce que l'énergie entre, passe, et à un moment donné, vous tanguez aussi. Et si vous méditez assez longtemps, vous allez sentir comme si vous lévitez, carrément. Et vous allez à un plus haut niveau. À un plus haut niveau, vous allez voir votre corps, votre squelette en même temps. Si vous allez beaucoup plus loin. Và chúng ta trong cái đốt xương của mình chỗ nào bệnh, chỗ nào thông, chỗ nào bị trắng mình biết liền. Trong tất cả những cái đốt xương trong bộ óc, đốt xương móng tay. Vous allez même pouvoir voir où vous avez mal dans votre corps, là où c'est les os, ou les points qui sont douloureux pour vous. Vous allez même pouvoir les voir, les visualiser. Đó là quý vị tập để mà tự thấy mình thôi, gọi là vân thông cái công soi cốt tiết là soi của mình thôi. Nhưng mà nếu tập thời gian dài nữa, tự nhiên chúng ta chỉ cần tưởng tượng một cái người bệnh nhân trước mặt mình, tự nhiên mình cũng thấy cái đốt xương của họ bị tổn thương chỗ nào. Nhưng ngay trường hợp ông Liêu đó là cái ông mà bị stroke đó, trong đầu đầy máu não hết. Thì khi tôi nhắm mắt tôi thiền thì tôi thấy ông đứng trên tôi thế nào, tôi nhìn thấy bộ não của ông nó đen thui. Và sau khi mình vận khí ở đây, mình đẩy khí vào trong bộ não ông ấy, tức là hết thở, đẩy vô, nó trắng dần. Thì ngày hôm sau đến bệnh viện thì ông chào ông mũi, chào ông miệng, chào hết ra đường tiểu hết. Và tôi nói rằng là trong đầu hết máu rồi. Bác sĩ không tin đem scan lại thì hoàn toàn trắng bóc, không hề mổ. Bon, alors là, quand vous allez plus loin encore, vous allez même pouvoir visualiser les patients ou les gens que vous soignez, les amis que vous soignez. Vous allez voir exactement où la personne a mal. Donc, Maître Abdo a eu une expérience avec un monsieur qui était dans le coma. Un monsieur qui était dans le coma. On est en arrière, je crois qu'il y a une... Trong não đầy máu đen hết, hồ sơ đây là não chết. Et dans le cerveau, c'était tout noir dans le cerveau. Et même à l'hôpital, ils ont dit que bon, c'est mort, ça ne fonctionne plus du tout. Mais Maître Do a visualisé et a vu tous ces points-là. Il a envoyé son énergie, ça éclaircit petit à petit, ça blanchit, puis ça le remet à la normale. Donc il peut quand même venir nous voir et puis faire des exercices maintenant, mais il est passé à travers ça. Il était dans le coma assez longtemps. C'est le monsieur qui est allongé en arrière. Như vậy là quý vị tiếp tục hôm nay cứ tiếp tục về tập thở cho tôi. Cứ vào ra, tập nhiều lần. Mỗi ngày á, trước khi đi ngủ bỏ ra nửa tiếng. Sáng ngủ dậy á, bỏ ra nửa tiếng. Chúng ta tập như vậy trong vài năm chúng ta sẽ khá. Donc, continuez à méditer comme ça, une demi-heure à votre lever, une demi-heure au coucher. Et après quelques temps, vous allez voir qu'il y a une vraie transformation. C'est parce qu'en fait, l'explication, c'est que la méditation, ce n'est pas une écoute passive, comme beaucoup de gens pensent. Ils n'ont pas le temps pour s'asseoir et juste passivement attendre, mais c'est un processus actif. Donc, ça travaille et ça renforce le système immunitaire. Cái đó gọi là chữa bệnh energy thì mình không bao giờ bị bệnh, lúc nào cũng khỏe hết. Donc, c'est vraiment la thérapie par l'énergie et vous ne serez jamais malade si vous continuez régulièrement et consciencieusement, disons, chaque jour. Bây giờ có người chỉ áp dụng phương pháp này không thôi, mà không tập động công thì không thể mở đại chu thiên được. Đây là phương pháp của chu thiên. Vì thế mà động công chính là một bài tập để mở đại chu thiên, tức là vỗ tay, vỗ chân, cúi đầu, cúi lưng, gập chân là khí sẵn sàng, khi dư thừa nó sẽ chạy ra tay, sẽ chạy lên đầu, sẽ chạy vào cột sống, sẽ chạy xuống lưng, sẽ chạy xuống chân, tức là chúng ta đã chuẩn bị
một căn nhà đầu tư thêm, khi kiểm tư thêm đủ, tức là khi thi đủ điểm pass lên đại học thì lúc hỏi chọn đại học, thì thấy mà cái động công đó là đại tư thêm chuẩn bị sẵn đại tư thêm. Bon, peut-être ce qu'il a expliqué un petit peu, il y a 2 circuits en tout chez nous. Elle appelle un petit circuit. Ce qu'on vient de faire, c'est le petit circuit central ici, là, qui tourne là, dans notre corps à nous. C'est le circuit intérieur. C'est le petit. Ouais. Hít vào từ đây, nín thở, bắt đầu từ đây thở ra. Ouais. Rồi hít vào, nín thở, thở ra, đó là vòng từ chút thêm. Parce qu'on pratique maintenant le circuit qui arrive jusqu'ici seulement. Oui. Mais le circuit, vrai circuit, le petit circuit, c'est glisser jusqu'ici, ramener ici, de le ramener en haut aussi. Oui, c'est le petit circuit. Okay. Mais ce petit circuit, c'est important parce que c'est lui, c'est le central en tout. Là. Okay. Et puis, ce qu'on vient de faire tantôt, c'est la pratique avec les mains à faire comme ça. L'énergie qu'on a accumulée ici, là, ça va se répandre dans nos membres à nous. Parce qu'actuellement, il n'arrive pas à vos doigts, à vos pieds. Et en fait, ce qu'on gratte, nous autres, et puis avec l'exercice qu'on a fait tantôt, ça éparpille l'énergie qui est accumulée ici, là, dans les membres. À ce moment-là, ça aide toute la circulation finalement. C'est le grand circuit qu'on dit. Okay. Ça, là, c'est le petit circuit. Mais ce petit circuit est important parce que c'est lui qui génère toutes les énergies, tout ce que vous allez manger ici, la digestion, il transforme les aliments en énergie. Et puis si on fait ça seulement, là, ça reste à l'intérieur ici. Il faut l'exercice physique là qu'on faisait tantôt pour ramener toutes les énergies accumulées ici là, vers les membres, vers la tête, vers les pieds, vers les bras. Có 3 loại vòng tử thêm. Vòng tử trên đầy đủ nhất là đi từ trên đi xuống dưới hậu môn đi lên. Cái vòng này sẽ nguy hiểm, thành ra mình không học. Vòng thứ hai á là chỉ đi từ đây xuống đây, qua đây, xuống đây, qua đây, xuống đây, qua đây, xuống đây, qua đây để kích thích bộ sinh dục. Mình không học. Mình chỉ học thanh khí, tức là lấy thanh khí để nuôi não. Thành ra không nuôi vòng. Nó có 3 vòng. Vòng thứ nhất ở đây. Vòng thứ hai là đi tới đây thôi, là để phát triển bộ sinh dục, tức là suy yếu sinh dục. Đó. Và vòng thứ 3 là chọn vẹn thế này. Nhưng mà cái vòng này tập không có người chỉ thì gọi là tập hành nhập ma. Vì thế chúng ta chỉ lấy thanh khí ở đây, chuyển đồ ăn ra chân cổ để lên nuôi não, nuôi cơ thể. Je vais l'expliquer, il y a trois circuits en tout finalement dans le corps. Le premier circuit, là, ce qu'on fait, c'est que le grand circuit au complet, il part d'ici, descend ici, jusqu'à l'anus, puis ça remonte ici, ça travaille dans ce coin-ci seulement. Ça, c'est pour les appareils sexuels et congénitales, pour renforcer ceux qui ont des problèmes sexuels, c'est ça. Et puis, l'autre circuit, là, ce qu'on fait, c'est que on fait le grand tour au complet. Il descend jusqu'à l'anus, et puis là, ça va remonter jusqu'à la tête. Một cái vòng này nguy hiểm là cái thế này. Phía dưới này là những cái đồ bẩn, đồ chuột. Nó sẽ dẫn lên trên óc, làm cho mình điên. Okay. Et puis, il dit que ces grands circuits-là, c'est dangereux s'il n'y a pas d'instructeur ou bien ceux qui n'ont pas de moniteur. Parce qu'enfin, ici, là, ce sont les déchets. Et là, si vous ne savez pas comment commander ça, là, peut-être pour amener les déchets vers la tête. Et c'est pour ça qu'il a adopté seulement là, le seul circuit pur et simple. Et puis ça, là, c'est la transformation de nos aliments en énergie. Jusqu'ici, il ramène ça, puis il expire comme ça. À ce moment-là, bientôt, il sera fait un petit circuit, mais d'en haut ici seulement. C'est pur et simple de transformation des aliments. Et puis ça accumule l'énergie ici, à l'intérieur du corps. Et puis avec l'exercice physique, ça va se répandre dans les membres. Rồi, sau 3 hỏi không? Nếu không có thì... Avez-vous des questions? Thầy có chị hỏi câu hỏi. Thầy được đây em họ thiền ở chùa thì ở trong này không có nuôi thẹp cho nó
trước đây tôi có đi thiền ở trong mấy chùa, thì ở trong các chùa cái thế ngồi nó cũng phản hay chỉ cái thế ngồi là mình block cái hai chân làm theo cái hình của Hashem. Thì theo như thầy giảng rồi thì cái thế ngồi đó không có được đúng, là tại vì nó làm block cái khí này, nó không cho đi ra ngoài rồi mình có thể đi được tẩu quả nhập ma. Như vậy thì mình có thể kết luận rằng là cái meditation của Phật giáo nó sai. Không phải sai, không phải sai. Tùy theo mục đích, tùy theo mục đích chứ không phải là sai. Mục đích là họ thiền để họ bỏ xác, thoát đi khỏi chỗ khác chơi. Còn mình thiền để lấy khỏe, mình muốn thiền chỗ nào? Tùy mình chứ, sao cũng được. Thiền cái là giải thoát, cái là ngồi cho đến chết cũng được. Thì có những hai vị thầy đã ngồi và chết và cái xác vẫn còn nguyên cách đây 300 năm mà người vẫn thấy mùi thơm. Tức là ngồi thiền để bỏ xác, tức là người sẽ cứng ngắc lại nhưng mà hồn sẽ xuất đi để lên trên khung trời lối suốt để học đạo. Vậy mình muốn thiền kiểu đó thì là mình thiền á là để giải thoát. Vậy mình muốn ở cái thế này hay muốn giải thoát tùy mình, tùy theo mình chọn. Muốn giải thoát hay là khỏe? Không phải tôi về chỗ thiền nó kiểu khỏe. Bon, mais je voudrais traduire un petit peu qu'est-ce qu'elle a, quelle question qu'elle a demandé. C'est à propos de la position d'assise comme Madame l'a fait. Oui. Ça, c'est la méditation bouddhique qu'on est en train de faire. La méditation bouddhique, là, diffère de nous autres, c'est que la méditation bouddhique, là, c'est pour transcender. Vous quittez votre corps là finalement. L'esprit, vous allez concentrer en un point, vous allez oublier tout et laisser le corps là. Thiền tĩnh lặng không có khí, không có dẫn khí, thiền relax hoàn toàn. Donc vous allez relaxer complètement, mais vous n'allez même pas de concentration vers la respiration. Tức là cái xác bất động, không có cảm giác gì hết, thế là thiền. Tâm không não không. Mais si ce qu'on fait, c'est que c'est pour la santé, pour transformer l'air qu'on ramène chez nous, pour transformer en énergie, ça c'est purement là, pour la santé. C'est ça qui fait la différence un petit peu. C'est pour ça que notre position assise, là, c'est assise là, pour que toute l'énergie, ça circule normalement. On parle d'énergie ici, là. Okay? Donc la position elle est faite, c'est que les talons, là, ça pose sur le plancher directement. Et ça ne bloque pas la respiration. Parce que l'autre, c'est que quand vous restez comme ça, là, et même ramener comme ça bloque complètement l'énergie. Vous ne pouvez pas ramener l'énergie plus bas que dans vos jambes à vous. Là, c'est notre méditation. Ça dépend du but, là, comment vous voulez méditer. Ici, là, on veut, c'est que l'énergie, ça part de partout. Donc, on relaxe et puis le talon touche le plancher. Les jambes, là, en angle droit. Okay? Et puis, le dos droit. Et vous ramenez la langue vers le haut, c'est pour la salive. Quand vous ramenez en haut comme ça, la salive sort beaucoup. Parce que la glande salivaire, c'est en bas de la langue. Et puis, quand ça sécrète comme ça renforce le système immunitaire comme tel. Le salive, c'est très bon. Ça fait que l'énergie qu'on génère, et puis on ramène vers les membres, les pieds, sur la tête après. Comme gratter la tête aussi, c'est pour ramener le sang, pour inciter le sang pour monter. Quand on fait comme ça, là, il faut gratter assez fort, parce que vous allez faire comme ça, et le sang va monter. Vous allez sentir là, vraiment votre visage, là, il est chaud finalement. Quand vous frottez ça aussi, c'est pour amener le sang qui ramène à la face à nous. Normalement, la face, là, c'est difficile d'avoir le sang qui monte jusque-là. Et puis l'exercice en tapant les mains, en frappant le talon aussi, pour que ça donne en choc vers le haut. Mais par contre, en faisant qu'on choc comme ça, là, le sang va redescendre. Ça, c'est l'explication des deux différentes positions de méditation comme ça. Parce qu'ici, ce qu'on fait, c'est que, il faut remarquer ici, ce qu'on fait, c'est que, on va essayer de transformer l'air qu'on respire normalement, les aliments qu'on mange,
Et puis pour transformer en certaine énergie interne pour nous guérir nous-mêmes. OK?